Calong 252 DMU bệnh bật lên khởi động nó kêu, và các cái dòng của con HP 2055, 2035 hay 400, 401 là rất hay bị bệnh kêu gầm. Giờ tôi sẽ hướng dẫn cách xử lý cho hết cái tiếng kêu. Trường hợp này là nó có hai con này. Trường hợp kêu của con này nó do cái bánh răng nai sấy, phần nai sấy này. Đó. Bây giờ khắc phục đi. Tôi viết hai cạnh này, cho vào đây, cho vào đây, đẩy xuống, cho vào cái vặn đi. Đấy, vặn này, nó rộng này. Hoặc là đấy, máy rất êm nhá. Hoặc là ta nếu mà đây là khắc phục thôi, nếu mà nhiều cái bánh răng nó mòn thì ta nên thay cái bánh răng nai này. Răng nai nó mòn, bây giờ này nó mòn thì thay. Bây giờ này là khắc phục. Ok nhé, êm nhá. Ok. Và tiến hành test thử sau quá trình chỉnh cái khoảng cách cho nó xa để chạy tiếp cái bánh răng nai không phải thay. Bây giờ in test. Và máy gần như là êm, không có hiện tượng là kêu nữa. Kêu đi. Vậy là đã xong xử lý cái van kêu. Đi lại hết cái dây này cho nó đỡ rối.